1. Tam phủ. Tam nghĩa là 3. Phủ là nơi làm việc của các quan. Tam phủ là nơi làm việc của các quan âm, chư vị thần linh của 3 miền. Thiên phủ, màu đỏ, vua cha Ngọc Hoàng, bao gồm các chư vị thần linh cai quản bầu trời. Địa phủ, màu vàng, vua cha Diêm Vương, bao gồm các chư vị thần linh cai quản vùng đất đai. Thủy phủ, màu trắng, vua cha Bát Hải Động Đình, bao gồm các chư vị thần linh cai quản miền sông nước. Theo lịch sử phát triển của tín ngưỡng Tam Tứ Phủ, thì khái niệm Tam Phủ có trước, Tứ Phủ có sau. Vào thời kỳ khởi nguyên của Tam Phủ, người ta cho rằng Tam Phủ gồm 3 miền, thiên, địa, thoải. Lúc đó nhạc phủ chưa có. 2. Tứ Phủ. Từ khi sự xuất hiện của chúa Liễu Hạnh giáng trần, khi bắt đầu ra uy quyền phép của mình thì mọi người gọi ngài chúa Liễu. Bắt đầu hình thành đạo mẫu hay là tín ngưỡng thờ Tứ Phủ và mẫu Liễu Hạnh là thần chủ. Tục thờ Sơn Trang có từ xa xưa, có trước khi mẫu Liễu xuất hiện, người ta hay gọi là chúa Sơn Trang hay chúa Thượng Ngàn. Bản sắc con người Việt vốn coi trọng vùng núi non và sông nước. Họ tôn thờ thủy thần để mong phù hộ và làm ăn yên ổn và có lộc tại các vùng sông nước, lên thờ thánh thoải cũng là có từ lâu đời. Sự xuất hiện của mẫu Liễu Hạnh đã thay đổi tất cả, bởi từ trước đến nay quản cai các vị trí quan trọng thần chủ thường là nam giới. Khắp nơi trong Nam Việt lập đền thờ thánh mẫu Liễu Hạnh và mẫu Thượng Ngàn. Chúa Thượng Ngàn trước đó và mẫu Thoải, vị thần sông nước. Tứ phủ là nơi làm việc của các quan âm, chư vị thần linh của 4 miền. Thiên phủ, địa phủ, thoải phủ, nhạc phủ. Thiên phủ, màu đỏ, mẫu Cửu Trùng, mẫu Thượng Thiên, bao gồm các chư vị thần linh cai quản bầu trời. Địa phủ, màu vàng, bao gồm các chư vị thần linh cai quản vùng đất đai. Thủy phủ, màu trắng, mẫu Thoải, bao gồm các chư vị thần linh cai quản miền sông nước. Nhạc phủ, màu xanh, mẫu Thượng Ngàn, bao gồm các chư vị thần linh cai quản miền rừng, sơn lâm. Theo sắp xếp thứ tự ngày xưa là thiên, địa, thoải, nhạc, vì nhạc xuất hiện sau. Ngày nay thì trong các khoa cúng và bản chầu văn sắp xếp theo thứ tự cao nhất là tầng trời, tiếp đến cao nguyên rừng núi, sau đó là vùng sông nước. Cuối cùng vùng địa phủ. 1. Đệ nhất Thượng Thiên. 2. Đệ nhị Thượng Ngàn. 3. Đệ tam Thoải phủ. 4. Đệ tứ Địa phủ. Như vậy tứ phủ vạn linh là chỉ toàn bộ chư thánh của tín ngưỡng thờ mẫu mà đứng đầu là thánh mẫu. Như chúng ta biết, các chư linh của tứ phủ được phân chia theo vị trí sau đây. 1. Thánh mẫu. Mẫu đệ nhất, Thiên phủ, danh hiệu Thanh Vân công chúa. Mẫu đệ nhị, Nhạc phủ, danh hiệu Lê Mại đại vương. Mẫu đệ tam, Thoải phủ, danh hiệu Xích Lân công chúa. Trong các đền, điện thờ tứ phủ, tam tòa thánh mẫu được xếp theo thứ tự. Mẫu đệ nhất, mẫu Liễu Hạnh. Mẫu đệ nhị, mẫu Thượng Ngàn. Mẫu đệ tam, mẫu Thoải phủ. 2. Phụ Vương Đại Thánh, phối thờ. Ngọc Hoàng Thượng Đế, Thiên phủ. Bát Hải Long Vương, Thoải phủ. Tản Viên Sơn Thánh, Nhạc phủ. Thập Diện Minh Vương, Địa phủ. 3. Hội đồng Chúa, phối thờ. Chúa đệ nhất Tây Thiên, áo đỏ, khăn đỏ. Chúa đệ nhị Nguyệt Hồ, áo xanh, khăn xanh. Chúa đệ tam Lâm Thao, áo trắng, khăn trắng. Chúa Cà Phê, áo đen, khăn đen. Chúa Then, áo đen, khăn đen. Chúa Long Giao. Chúa Ngũ Hành Ngũ Phương, áo trắng, khăn trắng. Chúa Thác Bờ, áo trắng, khăn búi hoa. Chúa Mọi. 4. Ngũ vị tôn quan. Quan lớn đệ nhất Thượng Thiên, quyền cai thiên phủ, kiêm chi tam giới, ngự đồng áo đỏ khăn đỏ đai lưng. Quan lớn đệ nhị Thượng Ngàn, quyền cai Thượng Ngàn, Nhạc phủ, quyền thanh tra giám sát cả tứ phủ, kiêm chi tam giới, ngự đồng áo xanh khăn vấn đầu xanh đeo đai lưng, múa một kiếm. Quan lớn đệ tam Thoải phủ, quản cai Thoải phủ, kiêm chi tam giới, ngự đồng áo trắng, khăn vấn trắng, múa hai kiếm. Quan lớn đệ tứ Khâm Sai, quản cai địa phủ, kiêm chi tam giới, áo vàng, khăn vấn vàng. Quan lớn đệ ngũ Tuần Tranh, dòng Thoải phủ, kiêm chi tam giới, là quan võ, quyền cai quản các thiên binh thiên tướng nhà trời, quản cai ngũ hổ, thanh xà, bạch xà, ngự đồng áo xanh khăn vấn xanh, cầm thanh lòng nào. 5. Tứ phủ chầu bà. Chầu đệ nhất Thượng Thiên. Chầu đệ nhị Thượng Ngàn. Chầu đệ tam Thoải phủ. Chầu đệ tứ Khâm Sai. Chầu năm Suối Lân. Chầu lục Cung Nương. Chầu bảy Kim Giao. Chầu tám Bát Nàn. Chầu chín Cửu Tỉnh. Chầu 10 Đồng Mỏ. Chầu bé Bắc Lệ. 6. Thập vị thủy tế. Ông Hoàng cả Thượng Thiên. Ông Hoàng đôi Triệu Tường. Ông Hoàng bơ Thoải cung. Ông Hoàng tư Thủy phủ. Ông Hoàng năm. Ông Hoàng lục An biên. Ông Hoàng bảy Bảo Hà. Ông Hoàng bát quốc. Ông chính Cờn môn.
Ông Hoàng 10 Nghệ An. 7. Tứ phủ thánh cô. Cô nhất thượng thiên, cô đôi thượng ngàn, cô bơ thoải cung, cô tư ỷ la, cô năm suối lân, cô sáu lục cung, cô bảy kim giao, cô tám đồi chè, cô chín sòng sơn, cô 10 đông mỏ, cô bé thượng ngàn, cô bé đông cuông, cô bé suối ngang, hữu lũng, cô bé đèo kẻng, thất khê, cô bé Tân An, Lào Cai, cô bé cây xanh, Bắc Giang, cô bé Nguyệt Hồ, Bắc Giang, cô bé Minh Lương, Tuyên Quang, cô bé cây xanh, Tuyên Quang, cô bé Thác Bờ, Hòa Bình, Thoải Phủ, cô bé Thoải Phủ, cô bé núi Dùng, cô bé Mỏ Than, cô bé Gen, cô bé Sóc, cô bé Thoải. 8. Thập vị triều cậu. Cậu hoàng cả thượng thiên, cậu hoàng đôi thượng ngàn, cậu hoàng bơ thoải cung, cậu quận phủ dày, cậu hoàng bé đồi ngang, cậu hoàng quận, nhạc phủ. 9. Ngũ hổ, ông lót. Ngũ hổ. Hắc hổ trấn giữ phương Bắc, bạch hổ trấn giữ phương Tây, hoàng hổ trấn giữ trung tâm, thanh hổ trấn giữ phương Đông, xích hổ trấn giữ phương Nam. Ông lốt, ông rắn. Thanh xà đại tướng quân, bạch xà đại tướng quân,